khi con người không có Thiên Chúa. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ không biết tại sao tôi có trên đời, tại sao tôi phải sống, tại sao tôi phải chết, và ý nghĩa của cuộc đời tôi. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ không cắt nghĩa được sự hiện diện của muôn vật trong vũ trụ và bao nhiêu kỳ quan kỳ lạ, kỳ diệu trong đó. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ không giải thích được tương quan giữa tôi và tha nhân và lý do tôi phải yêu thương người khác như anh em. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ lạc lõng giữa ngã tư của lựa chọn và bất hạnh vì có tự do. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ nổi loạn trước khổ đau và định mệnh. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ thất vọng và căm phẫn trước yếu đuối bất toàn tội lỗi của mình và của người khác. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ không chỉ chán đời, chán người, mà chán cả cái tôi rỗng toách. Không có Thiên Chúa, người khác là địa ngục của tôi và tôi là tai ương cho họ. Không có Thiên Chúa, tôi sẽ đốt tôi bằng lửa tuyệt vọng và đốt người khác bằng lửa tham vọng. Không có Thiên Chúa, quá khứ là hình phạt, hiện tại là oan khiên, tương lai là hủy diệt. Không có Thiên Chúa, thiên đàng là bánh vẽ mê hoặc và hỏa ngục là đe dọa hão huyền phi nhân. Không có Thiên Chúa, anh không thể yêu em không thể yêu anh, vì chúng ta không mang chung một hình ảnh tình yêu là Thiên Chúa. Không có Thiên Chúa, thế giới không thể tồn tại vì thiếu trái tim bao la của mẹ, tấm lòng quả cảm tận tụy của cha, thiếu máu xương hy sinh của người chiến sĩ, thiếu kinh cầu hấp hối của cụ già neo đơn, thiếu giọt lệ thống hối của người con hoang đàng trên đường trở về, thiếu đôi mắt quầng sâu của cô y tá trong phòng cấp cứu giữa đêm khuya, thiếu cổ họng rát khô của thầy cô trên bục giảng, thiếu đôi vai chai sần của người phu khuân vác, thiếu lời ru âu yếm nhặt khoan của người mẹ trẻ bên võng con thơ, thiếu bữa cơm chiều dưa muối của mái ấm gia đình, thiếu nụ cười e thẹn dễ thương của cô em vào tuổi cập kê, thiếu bàn tay cộng tác chia sẻ quảng đại của người trẻ nhiệt tình, thiếu bước chân mạo hiểm hăng hái của nhà truyền giáo, thiếu màu đỏ anh hùng, thiếu màu trắng của khiết trinh, thiếu màu xanh của những nụ cười mang cho đời niềm hy vọng, thiếu gối quỳ thinh lặng nguyện cầu trước nhà tạm, thiếu dáng đứng lưng gù hom hem thiết tha lâm râm lần chuỗi, thiếu của lễ của những cuộc đời âm thầm ẩn mình khiêm tốn. Không có Thiên Chúa, sẽ chẳng có gì là nhân ái, nhân bản, nhân vị, nhân đức, nhân từ, vì chính Thiên Chúa là đấng đã thổi hơi cho bụi tro được thành nhân loại, truyền sức sống cho bùn đất được trở thành con người, và ban ơn sủng cho con người được trở thành con Thiên Chúa. Không có Thiên Chúa, tâm hồn con mãi lo âu, nghi nan buồn chán, vì trước mắt là cuộc sống vô nghĩa, tương lai vô vọng và cái chết cực kỳ vô lý. Không có Thiên Chúa, trái tim con chai đá, đôi mắt con đuôi mù, môi miệng con nứt khô vì tình yêu không có. Không có Thiên Chúa, con sẽ lạc đường, chết chóc thất vọng, vì chỉ có Chúa là đường, sự thật, hy vọng và sự sống của con. Đời con sẽ làm được chi, và tương lai con nào có gì, khi đời con không có Chúa.
và khi Chúa không ở với con, dã tràng xe cát nơi biển đông, đời ngược xuôi giữa hai mùa mưa nắng, bao nhiêu vất vả cũng chỉ là hư không khi đời con không có Chúa ở cùng. Đời con sẽ làm được chi và tương lai con nào có gì khi đời con không có Chúa và khi Chúa không ở với con. Bóng chiều buông xuống chân trời xa, từng đàn chim kéo nhau về tổ ấm, riêng con thấy mình bước lạc loài đơn côi khi đời con không có Chúa đi. Trong tiếng cười có giọt sầu tuôn rơi, nơi bể dâu mong manh kiếp con người. Đời con sẽ làm được chi và tương lai con nào có gì khi đời con không có Chúa và khi Chúa không ở với con. Cõi lòng con khát khao chẳng lời và hồn con suốt canh dài thao thức, con luôn kiếm tìm bên bờ nào an vui nơi biển khơi bão sóng gió. Đời con sẽ làm được chi và tương lai con nào có gì khi đời con không có Chúa và khi Chúa không ở với con. Khi đời con không có Chúa và khi Chúa không ở với con. Khi đời con không có Chúa và khi Chúa không ở với con.